Lấy con dao rồi. Con đây, con đây. Cứng à. Trước cái kia nó lủng lay. Ok, và bây giờ mình sẽ đốt lửa nó. Mấy đứa Việt Nam bên này là cái này là hàng trăm yên đấy. Hàng trăm yên. Trở về thời tiền sử. パパもっとしてやって。パパ待ってて。疲れたよ。これでやって。これやって。これ。 lấy cái quạt. これやって。 Yêu. Thấy Ngọc cánh đó con.
muốn khai gì để cái Mù hết kia mù đó mấy về. 아빠 너네 저거 번번 때 쓸 때. Tơi vô, tơi vô. Yes. 예, 됐다. Đúng không? 나이 났죠. Nóng để. 뭐또 이랬더라? Chiều Phật sau này đấy. 뭐 있고? Nó có nắp chứ. Nó không chảy thì cái cột Chạy, kia. cái kia đang chạy. 으아! Cái kia đang chạy. 티슈 못 따이나. Rồi cái này xuống cái này. Trong cái nằm rồi. Ô, taka. 아따까. 오! 오! Miếng này ướt. Không, cái kia chảy rồi. Biết rồi, miếng gỗ này ướt hay sao? 나나나. 티슈 가 쓰여. Miếng gỗ thôi, bỏ vô. 봐봐, 뭐일까? Ừ. 뭐일까? 봐봐, 뭐일까? Ok, nó nè. 이. Rồi, quay vô. Nó hô cô như cái bọt taka. 봐봐, 뭐일까? 이렇게. 네. Biết. Khói không đó, mùi hôi lắm. Đi xe đây. Quay bên này. Bọt taka. Quay bên này nó không có gió. Đợi nó cháy đã rồi mới đẩy nó vô trên giữa rồi nó chắc vô. 티슈. Gì để đứng cây? Nước đứng nó bằng ở đây, nước đứng ngoài mẹ mà. Đây là ngồi đây là nó ấm nè. nó sẽ ra tỉa. Cái số. sao đấy? Ôi chết đây. mới có. Đây ghế trong kia ngồi. Anh chàng mang cái này vô trong phòng ngủ. Cái thùng đá này ra đây. Thùng đá để đồ ăn lên đây kìa. 어찌 봐야 되는가? 아빠 자리요. Rồi hai đứa trang trí cái đèn đi, cắm đèn, treo đèn đi. Đó. Đèn gì đó. Gì đó đi rồi. Đèn. Mấy đừng lụm nữa, lụm cuốn cức bây giờ. Ẩm rồi đúng không? Sáng tới giờ mệt. Anh có từ sáng giờ anh thấy em ăn gì không? Ăn đi. Ăn phí. Mấy cờ từ sáng giờ mà mẹ mới ăn được chả mì cằn với lại mấy hột dẻ trên xe. 봐봐 뭐까지. Đợi cái này nó có than xong bắt đầu mẹ nướng thịt nữa là mình ăn cơm cho nó đỡ đói rồi tí nữa chơi vừa ăn vừa chơi tiếp. Ba hôm nay ba giỏi quá ơi. Ba quên. Má quên rồi. Ba quên em than để nướng thịt. Than để nướng cái cục đen đen á, không có đâu. Một cái tăng á. Ui. Cho vô hả? Còn ra quá. 이랬대?
Cái bếp này có vẻ cứng nè, chắc chắn. nó chắc chắn. Bà thấy là con này có mất hả? Chắc hết pin rồi, lấy con pin khác. Thấy á. Rồi, để lên được không ba? Để lên được không? Ôi. Cái này cái phỏng này nó nằm dưới, lúc nào anh cũng để người cái đó. Nó. Thì đi đâm vậy. Mày dựng cái ta phừ này đâu? Có mưa. Bỏ cái bịch này ra.